kính chào quý vị. Xuất khẩu cá ngừ trong tháng 1 năm 2026 đạt hơn 75 triệu đô, tăng 13% so với cùng kỳ năm 2025. Đáng chú ý là xuất khẩu tăng tại phần lớn các thị trường chủ lực như Nhật, EU, Nga, trong khi xuất khẩu sang Mỹ giảm 6%. Diễn biến trái chiều trong bối cảnh chính sách thuế nhập khẩu của Mỹ đang bước vào giai đoạn điều chỉnh và các yêu cầu tuân thủ theo các quy định theo các điều khoản của đạo luật bảo vệ động vật Việt có vú MMPA có hiệu lực từ đầu năm. Trong top 10 thị trường xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam trong tháng 1 năm 2026, Mỹ vẫn là thị trường lớn nhất với 24 triệu đô, chiếm 32% tổng kim ngạch xuất khẩu. Tuy nhiên, giảm 6% so với cùng kỳ. Ngược lại thì xuất khẩu sang nhiều thị trường lớn khác tăng mạnh như Nhật Bản tăng 95%, Đức tăng 39% và Hà Lan tăng 15%. Một số thị trường đang bứt tốc từ nền thấp như Ai Cập tăng 129%, Chile tăng 133%. Bức tranh xuất khẩu trong tháng đầu năm cho thấy các doanh nghiệp Việt Nam đang cố gắng đa dạng hóa thị trường xuất khẩu rõ rệt. Điều này có thể thấy thông qua các sự gia tăng xuất khẩu sang các khối thị trường như EU tăng 25%, CPTPP tăng 53% và Trung Đông thì tăng 35%. Dù Mỹ vẫn là thị trường lớn nhất, nhưng xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ đang gặp rất nhiều thách thức và điều này đang làm cản trở hoạt động xuất khẩu sang thị trường này. Cụ thể là xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ đang phải đối mặt với những rủi ro trong việc tuân thủ các quy định theo đạo luật MMPA có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2026. Theo đó, thì các sản phẩm từ các nghề cá bị từ chối so sánh tương đương sẽ bị cấm nhập khẩu vào Mỹ từ ngày 1 tháng 1 năm 2026. Đồng thời, các sản phẩm không bị cấm nhưng trùng nước xuất xứ và có mã HTS với sản phẩm bị cấm sẽ phải nộp giấy chứng nhận sản phẩm thủy sản đạt yêu cầu xuất khẩu vào Mỹ, gọi tắt là COA, để chứng minh là không thuộc diện bị cấm. Và như vậy thì các yêu cầu về hồ sơ cũng như việc kiểm tra sẽ tăng lên và khiến cho các lô hàng xuất khẩu sang Mỹ có thể phát sinh thêm chi phí, độ trễ, nhất là giai đoạn đầu triển khai. Thứ hai là chính sách thuế nhập khẩu của Mỹ đang thay đổi. Rất là nhanh, trong tháng 2, truyền thông quốc tế đã ghi nhận Mỹ bước vào giai đoạn điều chỉnh cơ chế thuế đối ứng, thuế bổ sung sau phán quyết của Tòa án tối cao về việc chuyển sang cơ chế thuế tạm thời và cho thời hạn là 150 ngày. Một số nguồn tin cũng đã đề cập đến khả năng mức thuế chung có thể được nâng lên hoặc tùy theo quyết định hành pháp, và mức thuế cuối cùng áp riêng cho từng nhóm hàng cá ngừ theo mã HS cũng như mức áp cho Việt Nam sẽ phụ thuộc vào văn bản công bố chính thức và phân loại theo dòng sản phẩm. Dự báo là xuất khẩu sang các thị trường sẽ tiếp tục khởi sắc, vàng Mỹ sẽ còn gập ghềnh, kim ngạch xuất khẩu cá ngừ sẽ tiếp tục tăng trong những tháng đầu năm 2026, tuy nhiên tốc độ tăng trưởng sẽ không cao. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.